Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Quang Đạt TV nhé. Hôm nay mẹ mình đi chợ Bình Điền thì mua đi qua thì thấy cá tầm, có cá tầm thì mình mua. Thì mọi lần mình thấy nó còn sống cơ. Hôm nay thì cá đã chết hết rồi, nhưng mà mẹ mình thì trong cái số đấy thì mẹ mình chọn được một cái con nó bé thôi, nhưng mà ý là mở mang ra đấy bạn, mở cái mang cá ra này. Đấy, thì còn máu chảy ra nhé, có máu tươi chảy ra thì có nghĩa là nó còn sống, nó mới chết thôi. Đó, thì đây là lần thứ hai mình với mẹ mình cả nhà mình luôn mới ăn cá này. Thì lần trước thì là ờ, đi nhà hàng thì là có ăn cá này thì thấy nó rất là ngon. Thì đấy là lần đầu tiên ăn thì mình cũng đâu có biết làm rồi đâu. Thì mua lần này mua về đấy, xong rồi mới lên trên mạng xem mọi người làm, rồi thì mình mới biết không ngờ là cái cá này nó làm dễ vậy, ăn ngon mà làm dễ. Thế nên là mình khuyên các bạn là nếu mà có điều kiện thì đi chợ mà gặp con này thì hãy mua, nó cũng rẻ thôi. Thì con này thì mình đã để ý giá mình xem rồi, thì là nó là 120 một ký, nhưng mà nó dao động tầm 120 rồi 100 rồi đến 140 rồi đấy. Còn nếu mà cá sống thì như là 150 trở lên thì sao các bạn. Còn nếu mà các bạn mua ở chợ ấy, thì như là tầm 200 trở lên các bạn nhé. Mua ở chợ, nhà các bạn mua ở chợ đấy. Còn đây là chợ đầu mối thì nó rẻ thì là mình không nói. Còn mua ở chợ thì chắc là một con mà hai cặp 2 ký trở lên thì là chắc là phải hơn 500. Thì con này nó mình không biết là nó là kiểu dạng cá gì, nhưng mà nó không có xương các bạn nhé. Đấy. Thế nên là cứ ừ, làm sạch nó rất là dễ, thì các bạn cứ theo dõi. Đấy, thì anh này anh ấy làm cho mình như này, anh ấy làm cho mình thì cái con dao của anh sắc lắm, chứ còn nếu mà ở nhà mình thì mình lạy cái này ra thì không có được, vì là không, nhà mình không có dao. Đó. Thì các bạn thông cảm với mình nhé, vì là cái chợ này nó rất đông quá mà người ta còn kéo những cái người vận chuyển đấy, gọi gọi là những người vận chuyển đấy, thì người ta ờ, kéo theo cái xe lôi ấy, người ta đi rất là nhanh, thì mình không thể chặn được người ta được, mà mình phải tránh người ta. Thế nên là mình quay khi mình quay ấy, thì mình chỉ dùng cái điện thoại thôi, làm sao cho nhỏ gọn nhất. Thế nên là mình muốn là chia sẻ cho các bạn đến những cái hình ảnh này, nhưng mà cái điều kiện không cho phép, thế nên là các bạn thông cảm cho mình. Rồi nếu mà các bạn thấy hay thì hãy ủng hộ mình bằng cách like, chia sẻ cho mình nhé. Đấy, cái bạn cái vảy nó kiểu dạng như là cái phần da, những cái phần đấy nó cứng, thì người ta chỉ cắt đi, còn những phần mềm đấy thì ăn nó rất là ngon nhé. Nói chung là cái con này nó kiểu dạng như là cái xương của nó là sụn các bạn, hoặc là cái xương nó kiểu dạng rất mềm, nên là ăn được tất tất cả nhé, cứ cắt là nó ăn thôi. Ví dụ những cái con cá vược, gọi là cá chẽm, hoặc là những con cá khác ấy, thì cá nào cũng phải có xương, nhưng nếu mà xương to thì đương nhiên là cái phần đấy bỏ đi không ăn được rồi, còn xương răm thì còn ăn dễ hóc. Thì cái con này mình cho nó chắc là phải điểm 10. Nên là mình kiến thức của mình nó chỉ mới đến đấy thôi, mình mới được thử những cái loại cá này thôi, nên là mình ăn thì mình cảm thấy là ngon thì mình chia sẻ các bạn. Đó, thế sau khi về về nhà thì mẹ mình mổ bụng đấy. Nhưng là mổ bụng thì bỏ ruột thôi thôi, mình cũng chả biết làm cái ruột của nó để làm gì cả, hay là lấy bóng cá hay là cái gì mình cũng chả biết, nên là mình chỉ ăn thịt thôi nhé. Đấy, đơn giản. Thì là cứ lọc, cắt sạch ra rồi lọc ra. Đấy, nó da nó dày như thế, nếu mà không có cái dao của người ta sắc ấy thì làm rất là khó, mà nhà mình chật nữa, cái chỗ làm chật nữa. Đó, nên là may quá thì anh ấy làm cho đấy. Ờ, lúc mà lúc mà bạn mua ấy thì bạn nên nhờ người ta, nếu mà không được ấy thì có người dễ thì người ta làm cho, còn có người không dễ thì người ta ờ, còn không bán cho bạn cơ, vì là người ta ở đấy người ta bán buôn mà. Thế nên là mình cố gắng thì mình thân thiện, rồi nhỏ nhẹ nói người ta, nhờ người ta, nếu mà người ta làm cho mình thì rất là tốt, thì mình đỡ rất là nhiều công các bạn, đỡ rất nhiều công, mà vì là ở đấy người ta có đủ đồ làm.
bạn bạn nhìn cái con này, cái thịt bên trong nó săn săn, nó kiểu dạng giống con lươn thôi. Đấy, thì cá này ăn nó cũng kiểu dạng như thế, thớ thịt nó dai dai. Phần ruột thì mình không biết làm gì cả, thế nên mình bỏ đi. Đấy, thì bạn nhìn mình, mẹ mình cắt này, cắt cắt luôn cả xương nhá, đôi cái xương ra luôn đấy. Cắt đấy, tí tí nữa đấy, tí nữa. Đấy, một chút đấy, bạn nhìn. Đấy, cắt luôn đôi cái xương ra nhá. Đấy. Thì mình bất ngờ luôn, mình không nghĩ tại sao cá lại không có xương, mà cái xương của nó thì lại không phải không có xương, mà cái ý là cái xương của nó là sụn, kiểu dạng sụn mà nhai được ấy, ăn nó mềm. Và cái cá này thì là mình được người nhà người thân mình mời đi ăn nhà hàng thì mình mới biết, chứ còn thật sự thì mình cũng chưa bao giờ ăn, mình cũng chưa bao giờ mình biết đến cá này. Thì các bạn xem có thể thấy là nếu mà các bạn thấy cá này ngon, hoặc là các bạn đã ăn chưa, hoặc là các bạn có biết đến cá này không? Mà biết thì hãy comment cho mình bên dưới nhé. Mình cũng không biết làm gì nhiều, thì cá này về thì mẹ mình với mình thì bảo là thôi cứ làm lẩu giống như ở ngoài kia, thì người ta cho lá rang vào đấy. Thì cái nước lẩu ấy thì là chỉ là nước xương hoặc là cái gì, nước gì thì cũng được, nói chung là làm lẩu nó dễ. Đó, thì là nước xương linh hoặc là nước gì đó, các bạn làm lẩu đấy. Đấy. Và mình cho thêm lá rang vào cho nó chua. Đơn giản, ta rửa sạch cái bụng rồi xong rồi ra ra thái lát cá từng lát một. Mình cũng không biết là cá này có ăn sống được không nhé. Nếu mà sau này các bạn comment cho mình biết rằng là cái cá này có ăn được sống hay không, mình cũng không biết nữa. Nếu mà ăn sống thì mình sẽ mua một cái con nó còn sống ấy. Đó, thì mình về mình làm thịt luôn đấy, thì thì mình ăn được. Cái con này nó đã chết rồi thì mình không dám ăn sống, mà mình cũng không biết là cá này có ăn sống được không, cho nên là ờ, mình sẽ làm cái cá này mình sẽ ăn lẩu. Ờ, nhà mình là có 4 người. Đó thì hai hai người trẻ và bố mẹ mình là 2 người già. Đấy thì cái con này thì là mình ăn là thấy 4 người là thừa nhé, là thừa ấy. Nhưng mà ờ, nói chung là lúc mà mình ăn lẩu ấy thì là không có ăn thêm mì miếc gì cả, nói chung là ăn chỉ ăn thịt cá thôi, bởi vì là nó hơi bị nhiều, nhưng mà nói chung là cũng đáng. Ờ, bố mẹ mình sau khi ăn cái này bảo là nó có đắt một tí, nhưng mà mình mất công mình đi lên trên chợ kia thì nó rẻ hơn nhiều rồi này. Đấy, rẻ hơn nhiều, xong rồi sau khi ăn cảm thấy ngon thì bảo là ăn cái này xong thì ờ, mấy ngày tuần sau ăn cơm rau cũng được. Ý là cái này mà mua đắt ăn cũng được, bởi vì thấy nó đáng đồng tiền bát gạo đấy. Thấy nó thì là ông bố mình mới nói đùa là ăn cái này xong thì mấy hôm sau nhịn cũng được, cơm rau cũng được. Đấy, bạn bạn nghe bạn, lúc mà thái nó tách tách một cái đấy, thì đấy là cái phần sụn của nó đấy. Đấy, đấy như bạn nghe dẹt dẹt không? Đấy, thì đấy phần sụn, nó không có xương nhé. À, đến chỗ này này, đến chỗ này này thì lúc này ấy, thì mình mới nghĩ tại sao mình không chiên nhỉ? Bởi vì nghề nghề của mình là bán cá viên chiên, bán đồ chiên đấy. Nên mình nghĩ tại sao cái này mình không chiên nhỉ, để cho nó là phong phú hơn. Với lại mình cũng không biết là người ta có chiên cái này không, nhưng mà thì mình cũng thử. Mình lấy khoảng đâu đó là mình lấy 15-20 miếng cá gì đó, mình ra mình chiên chứ các bạn nhé. Mình tẩm bột mình chiên đấy, thì cái cách tẩm bột ấy, thì có khoảng 3 cách nhé. Thì có nhiều cách nhưng mà ý mình nói đây là mình nói khoảng 3 cách. Thì cái cách thứ nhất là giống người ta chiên gà trong KFC ấy, thì có nghĩa là sau khi người ta thái ra này, đó, thì người ta sẽ đổ cái bột lên cái bột trên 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 giòn đấy, và lên trên cái con cá ấy, rồi người ta xóc. Sau khi xóc thì người ta sẽ cho vào dầu chiên. Cách đấy là cách dễ nhất. Cách thứ hai là mình đập một quả trứng ra, đó là mình chuẩn bị một bát bột chiên giòn và một bát bột chiên rụt, thì mình cứ nhúng lần lượt trứng này,
bột chiên giòn này, xong rồi lại nhúng vào trứng này, rồi nhúng vào bột chiên xù này, đó rồi mình cho vào chảo chiên. Cái cách thứ ba có nghĩa là mình sẽ pha bột thôi nhé, lấy cái bột chiên giòn đấy mình pha với nước tỷ lệ 1:1 gì đấy, thì bạn cứ thấy nó đặc đặc ấy, thì là được. Đặc nhưng mà đừng có gợn gợn nhé, đừng có gợn, đừng có loãng quá, thì cứ đặc đặc là được. Đấy thì mình dúng vào bột chiên giòn rồi mình dúng vào bột chiên xù. Cách này thì mình hay làm, mình khi mình buôn bán thì mình hay làm cái cách này, nó nhanh gọn mà nó không có bị rườm rà mọi thứ ấy. Ba cách các bạn có thể làm theo, hoặc là các bạn cũng có thể là chiên cá trực tiếp luôn. Thì giống đây mình cũng có thể mình chiên một miếng cá để làm mẫu cho bạn này, thì các bạn có thể xem thì biết này. Đó thì mình chiên một mẫu một miếng cá ra, thì mình ăn thử thì là miếng này nó dai hơn, nó khô hơn, nó không có giòn. Nhưng mà cũng ngon theo cái kiểu dạng như là thịt khô ấy các bạn, thịt bò khô nó cũng kiểu dạng như thế, nó cũng ngon theo kiểu đấy. Mình chiên bình thường ấy thì nó có độ giòn bên ngoài, bên trong thì nó mềm, nó ẩm. Và mình làm thêm hai con mực nữa nhé các bạn nhé, để cho nó phong phú, chứ không mỗi cá không thì ăn nó cũng chán. Đó thì hôm nay là mình quyết định là làm lẩu, cuối cùng ấy thì là mình lại chiên thêm cá, chiên cá gọi tẩm bột ấy, rồi mình tẩm thêm mực nữa, có thêm mực để kèm vào nữa. Đấy, hôm nay coi như là sang nhất rồi, không còn cái gì sang hơn nữa. Đấy. Đấy, ví dụ như này, cái này mẹ mình làm này, đánh ép mẹ mình dúng trứng, rồi dúng bột rồi lại dúng trứng này, dúng bột rồi mẹ này già già lẫn lẫn, thế là lại nhúng như đấy. Cái này đơn giản thôi các bạn, cứ để ý thì người ta làm thì cứ để ý rồi mình làm theo là được, chứ không có gì khó làm của mình. Các bạn thấy hay thì bạn có thể làm theo, còn không thì các bạn xem cho vui. Đó thì mình chiên dầu lên thì mình rán, thì các bạn nhớ là để dầu nó nóng già một chút nhé, chứ đừng có thả vào lúc dầu nó nguội. Các bạn chiên đồ mà các bạn thả vào cái lúc dầu chưa nóng già như này ấy, thì là nó sẽ, cái dầu nó sẽ hút vào bên trong bột này, mà nó sẽ bị ngấm dầu ấy, ăn nó ngấy, khi bạn cắn ra nó cũng chả được giòn, mà nó cũng không bông được cái bột lên đấy, nó không xù được cái bột lên đấy. Đó thì cái đấy là những cái kinh nghiệm nó buôn bán thì làm nhiều thì mình biết. Đấy, cứ chiên nó vàng giòn thì là mang ra thôi, đơn giản. Thì mỗi kiểu chiên bột ấy, thì nó có một loại ngon khác nhau. Ví dụ như cái cách một ấy là tẩm bột không thôi mà chiên ấy, thì nó chỉ giòn trong một núc thôi, nhưng mà ăn nó cũng ngon. Còn cái kiểu dạng mà tẩm tẩm thêm cả bột chiên xù như cách thứ hai, cách thứ ba ấy, thì là nó có vỏ vỏ bên ngoài ấy, giòn tan luôn. Đó thì mình trang trí lên một đĩa rau này, rất là đơn giản. Cái cá này bạn thấy có đơn giản không? Người ta chỉ làm ờ, mang về nhà cắt ra cái rồi bỏ ruột đi, cái làm sạch rồi cắt ra, không phải lọc xương, không phải gì cả. Thì mình có lần trước mình có mua cá chẽm chẽm ấy, gọi là cá chẽm, như ở miền Nam gọi cá chẽm, miền Bắc gọi là cá vược ấy. Đó thì mình có làm ấy, thì các bạn xem ấy thì thấy là mẹ mình lọc xương ra rồi lọc cá ra rất là vất vả, mà khi mà ăn ấy, khi mà ăn thì ngon rồi, nhưng mà ý là khi mà lúc mà nhúng vào lẩu ấy thì nó dễ hay bị vỡ cá, hay đấy, thông cảm mà cái máy bay bay qua. Thì mình chỉ quay bằng điện thoại thôi, mình quay bằng một cái iPhone 6s với iPhone 7 đấy. Thế nên là chất lượng hình ảnh của nó thì coi như là chỉ để xem nó vui các bạn nhé. Nếu mà mình có điều kiện mà mình mua được máy ảnh nó đẹp hơn thì mình sẽ quay đẹp hơn cho các bạn xem. Nhưng mà nếu mà như thế các bạn phải ủng hộ mình nhiều thì mình mới có kinh phí mình làm được. Thì đây là nồi lẩu của mình này, thì nồi lẩu này chỉ nước xương, nước thịt gì cũng được, nói chung là nước thịt luộc cũng được, hay là nước bất cứ gì cũng được, đơn giản thôi các bạn. Rồi mình cho vào trong lẩu một nắm lá giang nhiều vào cho nó chua. Đấy, giống lẩu Thái thì cũng được, bạn mua gói lẩu Thái về bạn cứ để vào đấy cũng được, là cũng ngon rồi các bạn nhé. Đó đấy thì đơn giản nữa, nhúng vào là ăn. Ờ, mình ăn mình cảm thấy là nó rất là ngọt này, xương thì nó như sụn ấy, ăn nó sần sật, mà nó không phải kiểu dạng sần sật như là sụn gà công nhận ấy, mà nó kiểu dạng sụn lon luôn đấy. Đó thì ăn nó rất là ngon, mà khi mà mình nhúng như này nó cũng không bị vỡ nát cá, vì cá nó dai hơn, nó ngọt hơn.
mình cảm nhận là như thế. Thớ cá trắng đều, bốc luôn. Nói chung là nó giống thịt lươn, mình cảm nhận là nó giống thịt lươn. Nói chung là con cá này ấy, thì nó rất là đáng đồng tiền bát gạo nhé. Nếu mà các bạn có dịp mà đi tham quan chợ Bình Điền hoặc là đi mua, gọi là đi chơi đêm ấy, thì các bạn nên mua về ăn. Nếu thấy thì gặp thì mua về ăn, còn không thì cứ ra nhà hàng, người ta sẽ phục vụ mình đến nơi đến chốn. Rồi, cảm ơn các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì hãy ủng hộ cho Quang Gà TV bằng cách like, đăng ký và chia sẻ với mình nhé. Rồi, đến video này là kết thúc rồi. Mình cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn.